vào một buổi chiều tháng 8 năm 1915, giữa chiến trường khốc liệt tại bán đảo Gallipoli, gần 300 con người thuộc đại đội Norfolk, những chàng trai tinh túy được bước ra từ trang trại hoàng gia của nhà vua Anh, nhận lệnh tiến công lên một đỉnh đồi. Trước sự chứng kiến của hơn 20 nhân chứng đồng đội ở phía sau, họ lầm lũi đi vào một đám mây mù kỳ lạ đang xả xuống sát mặt đất. Thế nhưng khi làn sương ấy tan đi, đỉnh đồi hoàn toàn trống rỗng, không một tiếng súng giao tranh, không một tiếng hét kêu cứu, và tuyệt nhiên không có bất kỳ một thi thể nào nằm lại. 267 binh lính cùng vũ khí của họ đã vĩnh viễn biến mất vào hư không. Nếu như vụ mất tích của thuộc địa Roanoke từng làm bản đồ nước Mỹ khuất đi một mảnh ghép đầy bí ẩn, thì sự bốc hơi của đại đội Norfolk chính là một trong những câu hỏi lớn nhất, ám ảnh nhất của lịch sử quân sự thế giới suốt hơn một thế kỷ qua. Họ đã lọt vào một trận đồ thảm sát bí mật, hay thực sự đã bước qua một làn sương để đến một chiều kích khác? Sự thật tàn nhẫn nào đang che giấu sau những nhân chứng lịch sử? Hãy cùng NP lật lại những trang hồ sơ mật rùng mình ngay sau đây. Để hiểu được sự chấn động của vụ mất tích này, chúng ta cần biết họ là ai. Năm 1915, Thế chiến thứ nhất đang ở giai đoạn căng thẳng nhất. Mặt trận Gallipoli trở thành một cỗ máy xây thịt đúng nghĩa, nơi liên quân Anh Pháp cố gắng đánh bại đế quốc Ottoman, ngày nay là Thổ Nhĩ Kỳ. Để tăng cường lực lượng, nước Anh đã điều động tiểu đoàn 5 thuộc trung đoàn Norfolk. Trong tiểu đoàn này có một đại đội vô cùng đặc biệt, thường được gọi là đại đội Sandringham. Họ không phải là người lính nghĩa vụ bình thường. Họ là những người thợ làm vườn, thợ rèn, người hầu cận và nhân viên làm việc trong khu trang trại hoàng gia Sandringham của vua George đệ ngũ. Họ lớn lên cùng nhau, là bạn bè thân thiết, hàng xóm láng giềng của nhau. Dưới sự chỉ huy của đại tá Sir Horace Beauchamp, một sĩ quan kỳ cựu và vô cùng nghiêm khắc, đội quân tinh nhuệ này mang theo niềm tự hào to lớn của hoàng gia tiến ra tiền tuyến. Họ được kỳ vọng sẽ lập nên những chiến công hiển hách để mang vinh quang về cho nhà vua. Thế nhưng số phận đã định sẵn cho họ một kết cục mà không một ai có thể ngờ tới. Ngày 12 tháng 8 năm 1915, đó là một ngày nắng nóng gay gắt. Đại đội Norfolk nhận lệnh tiến công để chiếm lấy cao điểm 163 tại vùng Ennafata. Địa hình vô cùng phức tạp, bụi mù mịt và tầm nhìn bị hạn chế bởi những làn khói súng. Lúc này, ngay phía sau chiến tuyến, một nhóm gồm 22 lính công binh thuộc lực lượng New Zealand đang đóng quân ở vị trí trên cao, quan sát rất rõ toàn bộ trận địa. Và chính những người lính New Zealand này đã trở thành nhân chứng cho một hiện tượng siêu nhiên kinh hoàng nhất lịch sử chiến tranh. Theo lời khai bằng văn bản được ký tên xác thực sau này, các nhân chứng kể lại rằng họ nhìn thấy một bầu trời hoàn toàn trong xanh, nhưng kỳ lạ thay, có khoảng 6 đến 8 đám mây hình thù giống như những chiếc bánh mì khổng lồ, đặc quánh và cấu trúc rõ ràng đang xả lơ lửng ngay sát mặt đất. Điều quái dị là mặc dù lúc đó có một cơn gió mạnh đang thổi, nhưng những đám mây này vẫn đứng im phăng phắc, không hề bị dịch chuyển hay tan rã. Đám mây lớn nhất trong số đó nằm chắn ngay trên con đường tiến quân của đại đội Norfolk. Dưới sự dẫn dắt của đại tá Beauchamp, 267 binh lính Norfolk vẫn kiên cường bước đều bước, tiến thẳng vào trong đám mây mù dày đặc đó để lên đỉnh đồi. Họ bước đi hiên ngang, từng người một, chìm dần trong làn sương mù màu xám. Và rồi điều kinh khủng đã xảy ra. Khi người lính cuối cùng bước vào trong đám mây, toàn bộ thung lũng chìm vào một sự im lặng đến rợn người. Chỉ vài phút sau, đám mây kỳ lạ đó từ từ nhấc mình lên khỏi mặt đất, bay ngược chiều gió, tụ họp với các đám mây nhỏ khác rồi biến mất hút vào bầu trời. Khi làn sương tan hết, những người lính New Zealand dụi mắt nhìn lại. Ngọn đồi hoàn toàn trống trơn, không còn một bóng người, không có xác chết, không có vũ khí bỏ lại, không có bất kỳ dấu vết nào của một trận giao tranh. Đại đội Norfolk với gần 300 con người đã bốc hơi vào không trung như chưa từng tồn tại. Sự biến mất của một đại đội thân cận với hoàng gia đã khiến cung điện Buckingham bàng hoàng, nước Anh rúng động. Ban đầu, chính phủ Anh cho rằng toàn bộ đại đội đã bị quân Thổ Nhĩ Kỳ bắt làm tù binh. Thế nhưng, sau khi Thế chiến thứ nhất kết thúc
vào năm 1918, khi hai bên tiến hành trao trả tù binh, cái tên Norfolk hoàn toàn không có trong danh sách. Nước Anh lập tức gửi công hàm chất vấn tối cao. Câu trả lời từ phía Thổ Nhĩ Kỳ còn khiến người ta lạnh sống lưng hơn. Chúng tôi chưa bao giờ giao tranh với đại đội nào như vậy, cũng chưa từng bắt giữ hay nhìn thấy bất kỳ người lính nào thuộc trung đoàn Norfolk tại khu vực đó vào ngày hôm đó. Đến năm 1919, một ủy ban tìm kiếm mộ phần chiến sĩ của Anh được thành lập và tiến hành rà soát lại chiến trường Gallipoli. Tại một thung lũng nhỏ cách đồi 60 không xa, họ đã tìm thấy một ngôi mộ tập thể khổng lồ chứa hàng trăm hài cốt. Rất nhiều cái xác trong số đó mang phù hiệu của trung đoàn Norfolk. Một người dân địa phương cho biết, sau trận chiến năm 1915, ông ta thấy thung lũng đầy những xác chết của lính Anh bị thối rữa nên đã kéo họ xuống một cái khe núi sâu để lấp lại. Đến đây, mâu thuẫn cực lớn xuất hiện. Nếu họ đã tử trận và xác của họ nằm ở thung lũng, thì câu chuyện về đám mây ma quái nuốt chửng người của nhân chứng New Zealand là như thế nào? Chẳng lẽ 22 người lính công binh tinh tưởng kia lại cùng nhau thêu dệt nên một câu chuyện hoang đường giữa chiến trường? Hơn một thế kỷ đã trôi qua, vụ mất tích của đại đội Norfolk vẫn bị chia rẽ bởi hai giả thuyết lớn. Những người tin vào thuyết siêu nhiên và UFO cho rằng đám mây đặc quánh đứng im trước gió thực chất là một vật thể bay không xác định ngụy trang hoặc một hiện tượng bẻ cong không gian đã hút toàn bộ đại đội đi. Lời khai đồng lòng của các nhân chứng New Zealand chính là bằng chứng đanh thép nhất, không thể bác bỏ. Ngược lại, các nhà sử học quân sự lại đưa ra góc nhìn thực tế và tàn nhẫn hơn. Đặc biệt, lời khai của các nhân chứng New Zealand thực chất chỉ xuất hiện vào năm 1965, tức là nửa thế kỷ sau trận đánh. Các chuyên gia cho rằng trong sự hỗn loạn của cỗ máy xay thịt Gallipoli, đại đội Norfolk đã đi lạc vào sâu trong phòng tuyến của quân Thổ Nhĩ Kỳ và bị phục kích thảm sát hoàn toàn. Câu chuyện về đám mây ma quái có thể là sản phẩm của những ký ức bị nhầm lẫn hoặc bị phóng đại qua năm tháng do nỗi ám ảnh chiến tranh. Dù sự thật có là gì đi nữa, số phận của những người lính Hoàng gia Norfolk vẫn là một nốt trầm đau thương và đầy bí ẩn của lịch sử quân sự thế giới. Họ đã bước vào sương mù và để lại cho hậu thế một câu hỏi chưa bao giờ có lời giải thỏa đáng. Còn bạn tin vào giả thuyết nào? Liệu có một thế lực siêu nhiên nào đã can thiệp, hay đó chỉ là một bi kịch chiến tranh bị sương mù che phủ? Hãy đăng ký và để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận nhé!